mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục chuyên ngành trên website mạng y tế.vn. Bệnh lý đường tiêu hóa, khó chẩn đoán và điều trị. Do nước ta thuộc vùng nhiệt đới, khí hậu thay đổi thất thường, kèm theo tập quán ăn uống chưa đảm bảo vệ sinh, vân vân, là những điều kiện thuận lợi cho bệnh tật. Trong đó có bệnh về đường tiêu hóa phát triển và biến đổi. Bệnh tiêu hóa thường đa dạng, phức tạp nên việc chẩn đoán và điều trị vẫn còn gặp nhiều khó khăn, vân vân. 1. Đặc điểm của đường tiêu hóa theo lứa tuổi. Bình thường, hệ tiêu hóa được chia thành từng phần, bao gồm ống tiêu hóa và những cấu trúc phối hợp với từng chức năng riêng. Ống tiêu hóa gồm miệng, hầu, thực quản, dạ dày, ruột non, ruột già, trực tràng, ống hậu môn và hậu môn. Ngoài ra, còn có một số cơ quan có liên quan đến sự tiêu hóa của hệ đường ruột, như những cấu trúc phối hợp gồm răng, môi, má, lưỡi, tuyến nước bọt, tụy, gan và túi mật. Ở trẻ em, men tiêu hóa chưa được hoàn chỉnh, dạ dày nằm ngang và cao. Khoảng 7 đến 11 tuổi thì giống người lớn. Gan, chiều dài ruột tương đối lớn so với người trưởng thành, vân vân. Trong khi đó, ở người cao tuổi, có nhiều biến đổi, như giảm khối lượng dạ dày, chứa được ít thức ăn, ruột có hiện tượng teo nhỏ, số lượng cũng như hoạt lực của các men tiêu hóa giảm. Vị toan tiết ra chỉ bằng 40 đến 50% ở người trẻ tuổi. Nhu động dạ dày và ruột giảm, khả năng hấp thu thức ăn và tiêu hóa các chất cũng bị giảm nhiều, hoặc cơ thành bụng và các dây chằng giữa các phủ tạng bị suy yếu. Hệ tiêu hóa. 2. Một số bệnh tiêu hóa thường gặp. Bệnh lý dạ dày. Số người mắc bệnh dạ dày chiếm từ 5 đến 10% toàn dân số thế giới, ở nước ta con số này là 7%. Một con số đáng nói khác là có đến 70% dân số nước ta mắc và có nguy cơ mắc các bệnh dạ dày do vi khuẩn HP, Helicobacter pylori. Bệnh lý phổ biến là viêm dạ dày mãn tính, với 31% đến 64% các trường hợp nội soi đường tiêu hóa. Các biến chứng có thể gặp là loét, chảy máu hoặc thủng dạ dày, hẹp môn vị, sa dạ dày, thậm chí ung thư. Ngoài ra, bệnh rất dễ tái phát gây mệt mỏi, ảnh hưởng lớn đến công việc và chất lượng sống của người bệnh. Hội chứng ruột kích thích IBS. Ở Việt Nam, tỷ lệ mắc bệnh này là khoảng 15 đến 20%. Phổ biến ở những người trong độ tuổi khoảng 40 đến 60. Phụ nữ mắc bệnh IBS cao gấp 2 lần so với nam giới. Triệu chứng chính là đau bụng, đau vùng dưới rốn, đi ngoài xong hết đau, táo bón, tiêu chảy, vân vân. Bệnh gây nhiều phiền muộn, lo lắng và bất tiện cho người bệnh, nhất là mỗi lúc đi ra. Ngộ độc thực phẩm. Theo số liệu của Bộ Y tế, thì năm 2016 đã xảy ra 129 vụ ngộ độc thực phẩm với hơn 4.000 người mắc. Ngộ độc thực phẩm chủ yếu xảy ra cấp tính, dữ dội với biểu hiện đau bụng, nôn, mệt lả, thậm chí trụy tim mạch do ngộ độc độc tố của vi khuẩn hoặc hóa chất. Viêm đại tràng cấp và mãn tính. Viêm đại tràng cấp có thể do vi khuẩn, hoặc có thể do virus hoặc do ký sinh trùng, đặc biệt là lịch amip, bệnh kiết lỵ. Viêm đại tràng mãn tính rất khó chữa trị, gây nhiều biến chứng, thậm chí nguy hiểm cho tính mạng người bệnh. Biến chứng thường gặp nhất là mệt mỏi, chán ăn, ăn không tiêu, liên tục bị rối loạn tiêu hóa, phân lúc lỏng lúc rắn, thậm chí táo bón, đi ngoài có nhầy, máu, vân vân, dẫn đến cơ thể bị suy kiệt. Ung thư ống tiêu hóa. Đó là các bệnh lý ung thư dạ dày, đại tràng, thực quản. Theo số liệu tại Hội nghị khoa học về bệnh tiêu hóa toàn quốc lần thứ 19 cho thấy, trung bình mỗi năm, Việt Nam có từ 11.000 đến 12.000 người mắc mới ung thư dạ dày và 8.000 người tử vong. Với bệnh ung thư thực quản, con số mắc mới tương đương với lượng người tử vong lên đến hàng nghìn người. Viêm gan B, C. Theo ước tính, có khoảng trên 10% dân số Việt Nam nhiễm hai loại virus này. Đây là virus có thể gây nên hiện tượng viêm gan mạn, dẫn đến xơ gan, ung thư gan, và trở thành gánh nặng trong các bệnh viện. Vì bệnh gây tử vong và tiêu hao lớn về chăm sóc y tế, thuốc men. Rối loạn tiêu hóa. Rối loạn tiêu hóa gặp ở mọi lứa tuổi, nhất là trẻ em và người cao tuổi.
với nhiều biểu hiện như chán ăn, không muốn ăn, ăn không tiêu, đầy hơi, chướng bụng, phân nát, phân lỏng, thậm chí táo bón hoặc tiêu chảy, đi ngoài ra máu, vân vân. Hầu hết rối loạn tiêu hóa thuộc dạng nhẹ, nếu được khám bệnh sớm, có thể điều trị dứt điểm. Tuy nhiên, nếu mắc tiêu chảy cấp do vi khuẩn tả, lỵ, vân vân, gây ra, không được điều trị đúng phác đồ, thì sẽ gây biến chứng trụy mạch rất nguy hiểm. Khám cho bệnh nhân bị đau bụng. 3. Những khó khăn trong chẩn đoán và điều trị. Bệnh đường tiêu hóa rất đa dạng. Do hệ tiêu hóa trải dài từ miệng đến hậu môn, nên số bệnh lý xuất hiện tại đây rất đa dạng, với nhiều biểu hiện khác nhau, nên việc chẩn đoán bệnh không đơn giản. Ngoài các triệu chứng lâm sàng, các bác sĩ còn rất cần có sự hỗ trợ đắc lực của cận lâm sàng, như chụp X-quang, nội soi, vân vân, nhưng phương pháp này lại đang bị lạm dụng từ cả phía thầy thuốc và người bệnh. Một triệu chứng có nhiều nguyên nhân. Về mặt lâm sàng, đòi hỏi các bác sĩ ngày một tích lũy kiến thức, kinh nghiệm, bởi vì một triệu chứng, nhưng có thể của nhiều bệnh. Ví dụ, nôn không chỉ gặp ở bệnh dạ dày, mà còn gặp ở các bệnh đường ruột khác, dạ dày, tắc ruột, viêm ruột thừa, vân vân, hoặc các bệnh không phải đường ruột khác, sỏi niệu quản, rối loạn tiền đình, vân vân. Trình độ bác sĩ và trang thiết bị không đồng đều. Nhiều kỹ thuật cận lâm sàng rất cần cho chẩn đoán bệnh đường ruột, như nội soi dạ dày, nội soi đại trực tràng. Từ cơ bản đến cải tiến, nội soi gây mê, không phải cơ sở y tế nào cũng có. Mặt khác, còn lệ thuộc vào trình độ của bác sĩ nội soi. Điều này hết sức quan trọng, bởi vì, cho dù máy nội soi có tốt đến mấy, nhưng bác sĩ nội soi không được đào tạo bài bản, hoặc chưa có kinh nghiệm, việc xác định bệnh gặp không ít khó khăn. Chưa nắm chắc phác đồ điều trị. Việc điều trị các bệnh đường ruột, nếu là bác sĩ chuyên khoa sẽ có nhiều thuận lợi, nhưng với bác sĩ đa khoa, có thể khó thống nhất các phác đồ điều trị, đặc biệt là các bác sĩ ở phòng khám tư nhân. Đơn cử, phác đồ điều trị của viêm loét dạ dày tá tràng, không phải bác sĩ nào cũng nắm được. Tại sao dùng kháng sinh và tại sao không dùng kháng sinh? Và nếu phải dùng thì dùng loại kháng sinh gì? Nếu sử dụng kháng sinh không đúng mục đích, sẽ làm cho bệnh không khỏi và vi khuẩn kháng sinh càng ngày càng rộng. Hiện nay, một số kháng sinh điều trị vi khuẩn HP gây bệnh dạ dày, vi khuẩn đã đề kháng đến mức báo động. Khó khăn do bệnh nhân. Một số trường hợp bệnh nhân không tuân thủ, hay tự ý dừng thuốc, khiến việc điều trị trở nên khó khăn hơn do vi khuẩn, virus trở nên quen thuốc, nhờn thuốc, vân vân. 4. Làm thế nào để hạn chế mắc bệnh tiêu hóa ở cộng đồng? Ăn uống lành mạnh, trước hết, để tránh mắc các bệnh do ngộ độc thực phẩm, làm ảnh hưởng lớn đến sức khỏe, năng suất lao động, học tập và công tác. Cần đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm thật tốt, không sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc, thực hiện ăn chín, uống nước đã đun sôi, không ăn tiết canh, rau sống, nêm chua, nêm chảo, gỏi cá, vân vân, không lạm dụng rượu, bia hoặc không lạm dụng các loại chất kích thích chua, cay, ớt, giấm, mù tạt, vân vân. Cách ăn để tránh mắc bệnh dạ dày. Ăn uống cần điều độ, ăn chậm, nhai kỹ, ăn xong không nên nằm ngay. Nên ăn nhiều rau, ăn thêm trái cây, uống đủ lượng nước cần thiết từ 1,5 đến 2,0 lít mỗi ngày. Vận động, hàng ngày nên vận động cơ thể đều đặn, thường xuyên, với những phương thức phù hợp với điều kiện và sức khỏe của mình. Để làm cho khí huyết luôn được lưu thông, tiêu hóa tốt như đi bộ, bơi, chơi cầu lông, vân vân. Khi nghi ngờ mắc bệnh, người bệnh cần đi khám bệnh ở cơ sở y tế càng sớm càng tốt, không nên để người không có chuyên môn về y học khám và điều trị. Giáo sư tiến sĩ Đào Văn Long, trưởng khoa tiêu hóa, Bệnh viện Bạch Mai. Bệnh lý tiêu hóa có sự thay đổi khá nhiều giữa các vùng, miền cũng như mặt bệnh. Chẳng hạn, trong bệnh áp xe gan, nhiều năm trước đây là áp xe gan amip, nhưng giờ đây lại là áp xe gan đường mật, áp xe gan do gián, thậm chí áp xe gan do nấm tăng lên, còn do amip giảm đi khá nhanh. Ngoài ra, tình trạng nhiễm HSP ở nước ta cũng ngược lại so với diễn biến chung của thế giới. Khi Hà Nội là thành phố có mức sống cao, nhưng tỷ lệ nhiễm HP cũng lại rất cao so với các khu vực hay vùng khác trong cả nước. Bên cạnh đó,
là sự gia tăng những bệnh lý nguy hiểm, có khả năng gây tử vong cao, như viêm gan virus B, C, viêm gan do thuốc, viêm tụy cấp tính, béo phì, ung thư, vân vân, do ô nhiễm môi trường, ăn uống tùy tiện, thiếu khoa học, không đủ chất. Tiến sĩ, bác sĩ Đặng Bùi Bảo Linh. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.